Sáng ngày 14 tháng 5 năm 2018, cơ trưởng Lưu thức dậy lúc 3 giờ sáng để chuẩn bị đi làm. Ông đến bên con gái và nói, Mẫn Nhi, tối nay sau khi bố tan ca sẽ cùng con đón sinh nhật. Hôm đó là sinh nhật của cô con gái duy nhất của ông. 4 giờ 27 phút sáng, ông tới sân bay. Trời đang mưa như báo hiệu một điều gì đó không tốt đối với một chuyến bay. Dự báo thời tiết hôm đó nói có một đám mây đối lưu ảnh hưởng tới phía đông nam cao nguyên Tây Tạng. Mạnh hơn so với dự báo hôm qua sẽ ảnh hưởng đến các chuyến bay bay qua đó. Chuyến bay Tứ Xuyên 8633 có hành trình bay từ Trùng Khánh đến Lhasa, Tây Tạng. Cơ trưởng của chuyến bay là Lưu Trường Kiện, cơ phó Lương Bằng, cơ phó thứ hai là Từ Dịch Thần. Đây là lần đầu tiên Từ Dịch Thần bay cùng cơ trưởng. 5 giờ 05 phút, phi công và các tiếp viên lên máy bay kiểm tra trước khi khởi hành. 30 phút sau, hành khách bắt đầu lên máy bay. Có tổng cộng 119 hành khách và 9 thành viên phi hành đoàn. 5 giờ 50 phút, phi công xin phép ATC lăn bánh ra đường băng và được chấp thuận. 6 giờ 26 phút, máy bay cất cánh tại đường băng số 02. 21 phút sau khi cất cánh, lúc này máy bay đang ở độ cao 9.200m. Tiếp viên thông báo với hành khách máy bay bay qua vùng khí lưu và rung lắc nhẹ. Xin hành khách thắt chặt dây an toàn. Nhà vệ sinh tạm thời ngưng hoạt động. Các phi công kiểm tra mức độ rung lắc. Cơ phó Dịch Thần xác nhận tốc độ rung lắc là 275. Vài phút sau, rung lắc ngày càng mạnh, cơ trưởng ngắt chế độ lái tự động và chuyển qua lái bằng tay. Cơ phó Dịch Thần liên lạc với ATC Thành Đô, báo cáo máy bay đi qua vùng khí lưu và có rung lắc mạnh, xin phép được tăng độ cao và được chấp thuận. Hành khách lúc này cảm thấy lo lắng. 6 giờ 57 phút, máy bay hết rung lắc sau khi tăng lên độ cao 9.800m. Cơ trưởng chuyển qua chế độ lái tự động, máy bay lúc này ổn định và các tiếp viên phục vụ đồ ăn sáng cho các phi công và hành khách. Cơ phó thứ nhất Lưu Bằng rời buồng lái tranh thủ nghỉ ngơi, vì anh sẽ là người bay chặng về, với lại anh đã bay 3 ngày liên tục trước đó. 7 giờ 02 phút, máy bay bay qua dãy núi Tứ Nương. Dãy núi Tứ Nương gồm 4 ngọn núi lớn nằm ở tỉnh Tứ Xuyên, cách thành đô Trung Quốc 220 km. Dãy núi Tứ Nương có diện tích 450 km². Theo nhiều người dân Trung Quốc, dãy núi là hóa thân của 4 cô gái xinh đẹp và trong trắng. Đỉnh cao nhất ở đây nằm trên độ cao 6.250m, quanh năm phủ đầy tuyết trắng và là đỉnh khó chinh phục nhất. Lúc này trong buồng lái, cơ trưởng và cơ phó Dịch Thần đang nói chuyện với nhau. Cơ phó hỏi cơ trưởng, tôi nghe nói anh đã bay qua đường bay này rất nhiều lần rồi phải không? Cơ trưởng đáp, cộng với lúc tôi còn bay máy bay chiến đấu thì đã bay hơn 100 lần rồi. Cơ phó tỏ ra thán phục, vì đây là lần đầu tiên anh được bay cùng cơ trưởng. Cơ trưởng sau đó nói, nhất định cậu phải ghi nhớ. Khi cậu cho rằng không có sai sót thì sau đó sai sót sẽ tìm đến cậu. Ngồi trong khoang lái, tất cả đều phải chính xác và tỉ mỉ. Sau đó vài phút, bỗng nhiên kính chắn gió bên phía cơ phó vỡ toang, buồng lái mất áp suất đột ngột, nhiệt độ giảm xuống dưới 0 độ C. Cơ phó bị hút hơn nửa người ra ngoài cửa, cơ trưởng cố gắng dùng tay kéo cơ phó lại, nhưng anh vẫn bị treo lơ lửng trên cửa. May mắn lúc đó, anh còn cài dây an toàn. Máy bay bắt đầu rung lắc dữ dội, tiếp viên thông báo hành khách thắt chặt dây an toàn và ổn định vị trí. Cơ trưởng chuyển qua chế độ lái bằng tay, cả anh và cơ phó chưa thể mang mặt nạ oxy vì máy bay rung lắc quá mạnh. Cơ trưởng phải giữ thăng bằng cho máy bay, đồ đạc trong buồng lái bay tứ tung. Tiếp viên liên tục nhắc hành khách thắt chặt dây an toàn. Cơ phó thứ nhất Lương Bằng ở ngoài khoang hành khách cố gắng trở lại buồng lái. Anh cũng không hiểu chuyện gì đang xảy ra, nhưng máy bay rung lắc quá mạnh, anh không thể vào buồng lái. Cơ trưởng lúc này nắm chặt cần lái, cố gắng cầm cự để cho máy bay cân bằng. Ngay lúc đó, cửa buồng lái không thể chịu được việc giảm áp suất và bung ra. Cả khoang hành khách cùng bị giảm áp suất đột ngột, tất cả mặt nạ oxy bung xuống cho hành khách. Cơ phó Lương Bằng lúc này cố gắng trở vào buồng lái, với sự giúp sức của tiếp viên trưởng, cuối cùng anh cũng vào được buồng lái và đóng cửa lại. Anh giúp kéo cơ phó Dịch Thần xuống và siết chặt dây an toàn, đồng thời giúp cả hai mang mặt nạ oxy. Máy bay lúc này liên tục bị hạ độ cao nhưng vẫn trong tầm kiểm soát của cơ trưởng. 7 giờ 10 phút, trạm kiểm soát không lưu Thành Đô đã phát hiện ra sự bất thường đó và liên lạc với 8633 nhưng không được. Tín hiệu radio bị rè, ATC Thành Đô ngay lập tức cho dừng các chuyến bay ra vào Thành Đô và Lhasa. Các chuyến bay chưa cất cánh thì tạm hoãn, các chuyến bay đã cất cánh thì rẽ hướng khác làm trống khoảng không cho 8633. Công tác cứu hộ mặt đất chuẩn bị ứng phó với tình huống xấu nhất, sân bay quân đội gần đó cũng dừng luyện tập. Tất cả các máy bay tham gia buổi huấn luyện đều ngừng bay. Điều lúc này cơ trưởng cần làm là hạ thấp độ cao xuống 3.000m để có thể thở như bình thường. Nhưng dãy núi này cao hơn 4.500m so với mực nước biển, vì vậy độ cao an toàn cho phép là 6.700m. Muốn giảm độ cao này thì máy bay phải thoát ra khỏi ngọn núi đó. Mặt khác, các phi công dự định sẽ cho máy bay đáp xuống Thành Đô là sân bay gần nhất, nhưng phía trước họ là một đám mây tích mưa đã cản đường. Mây tích mưa là đám mây được hình thành gần như một cơn bão. Mây tích mưa có thể tạo ra sấm sét và mưa đá.
Chúng làm nhiễu loạn các thiết bị điện tử trên máy bay. Vì vậy, bay qua đây là cực kỳ nguy hiểm. Cơ trưởng cho máy bay quay đầu lại và bay vòng tròn trước đám mây, cố gắng cầm cự để có thời gian giải quyết vấn đề. Hành khách bắt đầu la hét và náo loạn. Các tiếp viên đã cố gắng hết sức để trấn an hành khách. Cơ hội duy nhất bây giờ là phải bay xuyên qua đám mây, bởi vì oxy trên máy bay đã sắp hết và Thành Đô là sân bay gần nhất. 7 giờ 24 phút, cơ phó thông báo đến cho tiếp viên yêu cầu hành khách chuẩn bị gập người vì máy bay sẽ có rung lắc rất mạnh. Cơ trưởng quyết định bay xuyên qua đám mây, anh cầm chắc cần lái, từ từ bay vào đám mây. Lúc này tín hiệu máy bay trên radar của Thành Đô cũng không thể nhìn thấy máy bay. Vì tín hiệu trên máy bay bị nhiễu loạn, máy bay cứ thế xuyên qua đám mây sấm sét và mưa đá. Máy bay rung lắc dữ dội, hành lý rơi xuống đất. Cảnh tượng không khác gì trong phim. 7 giờ 34 phút, máy bay thoát ra khỏi đám mây tích mưa, vượt qua ngọn núi. Phi công cho máy bay hạ thấp độ cao để hành khách có thể thở như bình thường. Lúc này tín hiệu radar đã có trở lại, phi công đã có thể liên lạc được với ATC Thành Đô. ATC Thành Đô hướng dẫn máy bay hạ cánh, nhưng để hạ cánh một chiếc máy bay bị vỡ một bên kính là không hề dễ dàng. Vì máy bay lúc này không cân bằng như bình thường và bị quá trọng. Hành khách được cảnh báo sẽ có va chạm mạnh khi hạ cánh. 7 giờ 56 phút, cơ trưởng đã cho máy bay tiếp đất thành công và máy bay bị trượt đến cuối đường băng. May mắn cuối cùng máy bay cũng dừng lại an toàn, cứu sống toàn bộ hành khách và phi hành đoàn. Cơ trưởng sau đó đã gửi lời xin lỗi đến các hành khách. Tôi là Lưu Trường Kiện, là cơ trưởng của chuyến bay. Hôm nay chúng tôi không thể đưa quý vị đến được Lhasa an toàn. Tôi thay mặt toàn bộ tổ bay xin lỗi quý vị. Lần nữa cảm ơn các vị đã lựa chọn chuyến bay Tứ Xuyên 8633. Mọi người trên chuyến bay đã rơi nước mắt, giọt nước mắt hạnh phúc vì đã thoát khỏi kiếp nạn. Cơ phó Dịch Thần và một tiếp viên bị thương nhẹ. Điều tra sau đó nói kính vỡ do sự cố kỹ thuật sản xuất. Tại buổi tuyên dương do Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc CAAC và chính quyền tỉnh Tứ Xuyên phối hợp tổ chức, các thành viên phi hành đoàn trên chuyến bay 8633 đã được mệnh danh là phi hành đoàn anh hùng CAAC. Cơ trưởng đã nhận được phần thưởng 5 triệu nhân dân tệ. Ngoài ra, cơ phó Lương Bằng nhận được phần thưởng 2 triệu nhân dân tệ. Cơ phó Dịch Thần được thưởng 1 triệu nhân dân tệ, trong khi 6 thành viên phi hành đoàn còn lại chia nhau phần thưởng 1 triệu nhân dân tệ.